Tôi tên là Âu Văn Bình, hiện là hội trưởng Hội Kinh tế Quảng Đông, Thủ Dầu Một, Bình Dương, là thành phố Hồ Chí Minh. Chiến thắng lịch sử ngày 30 tháng 4 1975 đã mở ra một chương trình mới cho nền miền Nam và đất nước Việt Nam thống nhất. Một năm sau, Sài Gòn gia định được vinh dự mang tên đó là thành phố Hồ Chí Minh. Trải qua 51 năm hòa bình và 50 năm mang tên Bác, thành phố đã thay đổi từng ngày, trở thành trung tâm kinh tế, tài chính, thương mại và đổi mới sáng tạo của cả nước. Đặc biệt, sau khi hợp nhất với Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu, không gian phát triển ngày càng mở rộng, tạo động lực cho môi trường tăng trưởng bền vững. Tôi tin tưởng rằng thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục vững bước xứng đáng với niềm tin yêu của nhân dân cả nước. Cảm ơn.